Một cái xe ấy, mà khi mua thì sợ nhất cái vấn đề của nó là vấn đề đâm đụng. Khi dựng lại rồi thì việc cà lại số khung số máy rất có thể sẽ xảy ra. Một số xe là vào trời mưa mà đi vào cái vùng mà nước nó ngập ấy, mà cố để nổ nó hay gãy tay biên hoặc là cong tay biên, là phải bổ toàn bộ máy ra để làm lại. Cánh cửa đấy bạn lưu ý nhá, có những cái hiện tượng đâm như này, để đâm xiên như này. Đấy, đâm xiên như này. Rất nhiều trường hợp bị đâm xiên này thì cái khu này sẽ phải làm lại này. Chào quý vị và các bạn. Cách đây vài tháng thì Long có làm một cái clip là 5 tiêu chí cơ bản khi chúng ta mua một chiếc xe ô tô cũ. Thì đến thời điểm hiện tại thì Long sẽ cập nhật là 6 cái đặc điểm quan trọng để các bạn có thể chọn mua một chiếc xe cũ. 6 phần cơ bản mà các bạn cần phải kiểm tra khi mà mua một chiếc xe cũ thì các bạn cần nhớ. Thứ nhất, điểm quan trọng nhất chúng ta cần phải kiểm tra đó chính là thân vỏ của xe. Thân vỏ sẽ quyết định giá trị của chiếc xe, bởi vì nếu chiếc xe mà xảy ra đâm đụng va chạm thì chiếc xe sẽ bị mất giá trị rất nhiều, thậm chí còn không thể bán được. Cho nên phần thân vỏ là chúng ta phải kiểm tra rất là kỹ. Chúng ta sẽ kiểm tra đầu tiên nắp capo. Cái capo này khi mà các bạn va chạm thì nếu va chạm mạnh ấy mà nó ảnh hưởng đến cả cái nắp này thì có nghĩa là va chạm rất mạnh rồi, xuyên cả 3 đợt sốc rồi. Đấy, xuyên cả cản trước rồi. Đấy, thì đầu tiên đối với nắp capo thì muốn nhấn mạnh các bạn như sau. Trên phần nắp capo thì cái phần keo chỉ này là cực kỳ quan trọng và rất khó làm lại. Đấy, nếu xảy ra va chạm thì cái phần keo chỉ này mà làm lại thì rất là khó. Đấy, tuy nhiên không phải là xe nào cũng có keo chỉ này nhá. Một số những dòng ấy, ví dụ như là Ford EcoSport thì các bạn sẽ không thấy cái lớp keo chỉ ở đây. Tuy nhiên là các bạn có thể thấy các cái lớp đinh tán. Thì nếu mà khi mà đinh tán mà có cái dấu hiệu mà làm lại ấy, thì nó sẽ có cái dấu hiệu như là bong ra, hoặc là nó có những cái vết hàn hay vết sơn. Đấy, những cái lớp bụi sơn phủ vào. Thì như thế là các bạn cũng có thể phát hiện ra là cái lắp capo đã bị làm lại hay chưa. Đấy, thì ngoài ra ấy, thì ngoài cái keo chỉ này thì các bạn còn có cái đinh tán nhé, các cái lớp đinh tán này. Đấy, thì các lớp đinh tán nó phải còn nguyên vẹn như thế này. Đấy. Đấy, thì ngoài ra một số dòng mà nếu không có keo chỉ trên này thì bạn có thể kiểm tra keo chỉ ở viền. Đấy, thì mục đích của cái keo chỉ này là nó để chống ồn từ máy và chống nước vào. Cho nên là cái keo chỉ này nếu xảy ra va chạm mà phải sơn lại ấy, thì phải làm lại keo chỉ rất khó. Mà đồng thời muội sơn nó cũng sẽ bám cái muội sơn li ti ở trên cái nắp capo này. Như vậy là cái yếu tố đầu tiên quan trọng nhất là kiểm tra cái nắp capo. Là phía đầu của xe là chúng ta phải kiểm tra cái nắp capo. Nên là nếu mà xe mà xảy ra đâm đụng mà cái capo ảnh hưởng thì các bạn phải kiểm tra kỹ hơn. Đấy, thì tiếp theo là đến cái phần khung máy. Thì phần khung máy chúng ta cũng để ý nhá. Ở đây chúng ta cũng có những cái lớp đinh tán này. Đây là cái đinh tán này. Các bạn nhìn đinh tán này. Đấy, thì nó phải nguyên bản như này, nguyên dạng này. Và không có những cái mụi sơn bám xung quanh. Thì nếu mụi sơn mà bám xung quanh cái lớp đinh tán này thì có thể người ta đã phải dựng cắt lại hay là hàn xì lại cái phần khung này rồi. Đấy, và một cái nữa, đây cũng là một cái cách để các bạn nhìn, thì đó chính là các cái độ mới của con ốc. Độ mới của các con ốc này. Đấy, chúng ta đi xung quanh một lượt và đây là độ mới của các con ốc. Đây thì chúng ta có thể nhìn các cái độ mới của con ốc xung quanh vỏ. Thì nếu mà các cái con ốc này mà tự nhiên nó có một cái độ mới mà bất thường, có nghĩa là tự nhiên trong các cái đống ốc cũ mà các bạn lại thấy có một con ốc mà tự nhiên nó lại mới toát ra, thì các bạn phải đặt một cái câu hỏi là tại sao lại cái con ốc mới như này. Đấy, thì có thể là người ta đã phải sửa chữa gì đấy ở trên cái phần khung thân vỏ. Đấy, thì các bạn lưu ý cho mình. Đấy là phần phía trước, chúng ta kiểm tra phía trước xe này, chúng ta phải kiểm tra rất kỹ phần keo chỉ của nắp capo, rồi là sát ở trong khoang, rồi là các cái độ mới của con ốc. Đấy, còn riêng phần ba đợt sốc này thì khi đi thì nếu mà nó có va quẹt mà xước ở đây thì rất là khó tránh. Còn ba đợt sốc nếu mà nhìn mà nó còn mới thì tốt, còn nếu nó hơi xước thì chúng ta cũng có thể chấp nhận được, bởi vì nếu làm lại ba đợt sốc thì cũng không tốn kém lắm. Đấy, thì các bạn lưu ý đấy là cái phía kiểm tra cái phần phía đầu xe. Thì sau khi kiểm tra đầu xe thì chúng ta đến ngay phần đuôi xe. Đối với phần đuôi xe thì các bạn lưu ý nhé. Khi mà xảy ra đâm đụng ấy thì thường ấy là cái xe phía trước nó sẽ cao tầm này, thì cái phần này nó hay bị móp nhất. Đấy, chưa chắc đã phải phần này móp nhé. Đấy, còn nếu mà cả phần này móp thì đâm rất nặng rồi. Đấy, thì với phần này bạn phải xem các cái lớp đường gân. Đấy, xem nó còn nguyên bản hay không. Nhưng mà nói chung ấy là cái phần phía sau này thì cái đường gân ấy người ta xử lý sẽ dễ hơn là phần nắp capo đầu. Cho nên là cái việc mà kiểm tra phía sau có xảy ra đâm đụng hay không ấy thì thực tế cũng sẽ rất là khó. Bởi vì nhiều khi mà bị đâm ấy, hỏng cả bầng này người ta có thể thay cả cái bầng này cũng được. Đấy. Thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ kiểm tra cái đường gân nhé, các cái đường gân này để xem có móp méo hay không. Đấy, ngoài ra ấy, thì chúng ta có thể vạch cái gầm lốp này ra. Đây, chúng ta có thể xem ở ngay dưới gầm lốp.
Đây, cái khu đựng lốp thì nó cũng sẽ có những cái khu, ví dụ như đây, cái lớp keo của nó đây. Đấy, lớp keo của nó đây, nó phải còn nguyên bản. Đấy, lớp keo dán còn nguyên bản. Rồi là thậm chí các cái lớp đinh tán ở phía góc này. Đấy là các bạn cầm cái đèn pin các bạn soi thật kỹ để xem các cái lớp đinh tán. Đấy, rồi là cái lớp phủ xem nó có hiện tượng là móp méo gì ở dưới gầm đấy không. Đấy, để các bạn kiểm tra cái phần va chạm phía sau. Đấy, rồi là kiểm tra các cái viền ở trên. Thì một số những cái con này các bạn có thể kiểm tra những cái viền ở sát cái mép này, xem nó có xảy ra cái va chạm mạnh gì không. Đấy, rồi là sát mép này, các cái lớp đinh tán nó còn nguyên bản hay không. Đấy, thì các bạn sẽ kiểm tra được cái phần va chạm phía sau. Đấy, thì sau khi kiểm tra trước và sau thì chúng ta sẽ kiểm tra phía trên. Có một số trường hợp mà đi trong mùa mưa bão ấy, hay là đỗ xe ở dưới chung cư có thể bị rơi cái vật gì đấy thì người ta phải làm lại cái nóc xe này, thì nó cũng sẽ xảy ra một cái hiện tượng là có thể sơn xì lại. Đấy, thì có thể kiểm tra ở sát những cái vành viền này mà nó có cái mụi sơn bám vào. Đấy, hay là sát những cái lớp viền đen này mà có mụi sơn bám vào thì nghĩa là cái xe này đã phải làm lại phía trần. Đấy, tuy nhiên là trần xe thì nó sẽ không quá quan trọng như là bị đâm ở phía trước xe hay là phía đuôi xe. Sau khi mà kiểm tra 3 khu này thì chúng ta sẽ bắt đầu kiểm tra đến phần quan trọng, đó là cái phần cánh cửa. Cánh cửa đấy bạn lưu ý nhá, có những cái hiện tượng đâm như này, để đâm xiên như này. Đấy, đâm xiên như này. Rất nhiều trường hợp bị đâm xiên này thì cái khu này sẽ phải làm lại này. Đấy. Cái thứ hai là đâm ngang này. Đâm ngang này, khi đi qua đường bị đâm ngang này. Đấy, khi đâm ngang này hay là đâm xiên thì chúng ta đều phải kiểm tra là cái gân cửa. Các bạn lưu ý này, khi mà kiểm tra gân cửa thì tất cả các cái đường gân cũ của nó này, các cái đường gân cửa này nó phải còn nguyên bản. Một số các trường hợp bị đâm ngang rất nặng nhá, thì cái đường gân này ở đây nó bị méo lại. Đấy, nó bị méo lại chẳng hạn như thế. Bởi cái trường hợp này tôi đã gặp rất nhiều xe khi đi xem xe cũ là méo lại đây, thì có nghĩa người ta đã phải tháo cả cái cửa này ra này để người ta làm lại. Mà cái khung này người ta muốn gò lại thì cực kỳ khó. Đấy, cho nên cái đường gân cửa này, các cái mép gân này là các bạn phải kiểm tra rất kỹ. Đấy là gân phía cửa lái nhá. Rồi cả cửa phụ các bạn cũng phải kiểm tra. Đấy, đấy là cửa lái. Rồi là ngoài ra thì phía gân sau đây, các cái đường gân cửa đây thì các bạn cũng phải soi rất là kỹ. Ở phía trong này, đây các cái lớp đinh tán trên cửa đây, rồi là các cái đường gân ngang này, đây các cái đường gân ngang này các bạn nhìn. Đấy, tất cả các đường gân ngang các bạn soi rất là kỹ cho mình. Đấy, để xem có hiện tượng bị đâm ngang hay không. Đấy, bởi đâm ngang rất là cũng ít khi tránh khỏi ở xe lắm này. Những cái lớp mà đã liên quan đến cái khung này này mà làm lại thì cực kỳ là tốn kém. Đấy, mà đã làm lại ấy, thì chắc chắn là sẽ có mụi sơn nó bám vào. Đấy, các bạn lưu ý thế. Ngoài ra nhá, thì các bạn lưu ý, nếu cái xe bị sơn đổi màu thì các bạn kiểm tra cho mình cái tem cửa. Đây, cái khu tem cửa này. Nếu mà cái xe này bị sơn đổi màu hoàn toàn ấy, người ta mang vào khung người ta sơn ấy, thì kiểu gì cái tem cửa này là cũng có cái mụi sơn nó bám. Đấy, như thế này nó mới là nguyên bản này, không có tí mụi sơn nào cả. Đấy, chứ còn nếu có mụi sơn bám li ti vào trên cái tem cửa này thì gần như xe có thể bị thay đổi màu sơn hoặc có thể bị làm lại cả cái vỏ. Đấy, các bạn nhớ cái tem cửa này. Và phần dưới gầm xe thì chúng ta kiểm tra cái phần bao bô lây. Đây, bao bô lây thì chúng ta có thể soi một tí ở dưới hầm. Đấy, chúng ta sẽ soi ở dưới gầm như này. Đấy, để xem là có cái hiện tượng bị sập không. Thế là đi qua những cái khu trũng cái thứ thì các cái gầm bao bô lây này có thể nó bị sập thì nó sẽ gây ra là móp méo ở dưới này. Đấy, tuy nhiên là cái sập này đấy, với cả cái nóc này thì nó không quá quan trọng bằng cái việc mà các bạn bị đâm ở bên hông cửa hay là đâm thẳng trước. Đây là những cái điểm đâm nguy hiểm nhất. Đấy, thì chúng ta cần kiểm tra kỹ cái phần gân cửa và kiểm tra phía đầu nắp. Đấy, đầu nắp thì các bạn lưu ý cho mình là kiểm tra kỹ cái phần đầu trước. Đấy, thì đấy là phần thứ nhất, là chúng ta phải kiểm tra rất kỹ phần thân vỏ. Sau phần thân vỏ là chúng ta sẽ kiểm tra đến phần nội thất. Đối với phần nội thất của xe thì các bạn lưu ý cho mình ấy, là một chiếc xe ấy, thì chúng ta thường xuyên sẽ phải ngồi bên ghế lái. Thì ví dụ một cái vô lăng mà nó chưa bị quá bóng, đây, ví dụ như vô lăng như thế này, nó phải hơi mờ mờ này thì người chủ người ta cũng đi rất là ít. Rồi các bạn xem các cái điểm tì tay. Đấy, một số những trường hợp khi người ta bọc vô lăng thì cái điểm tì tay này nó vẫn bị lộ ra. Đấy, thì các bạn xem nó có bị xước hay không ở những điểm tì tay này, hai điểm tì tay hai bên. Đấy, rồi là các cái phím bấm ở trên này nó có mờ không. Đấy, thì dù bọc vô lăng như nào thì cái độ mới của phím bấm này là người ta cũng không tránh, tức là người ta cũng không thể che kỹ được. Đấy, thì các bạn lưu ý cho mình là cái phần vô lăng kiểm tra như thế. Còn là cái phần cân số thì các bạn xem là nó có bị quá là mòn hay là gì không, để xem là biết chiếc xe nó đi quá là nhiều hay không. Đấy, thì để kiểm tra xe đi nhiều hay không thì chúng ta còn nhiều cách nữa, nhưng mà trước mắt là chúng ta kiểm tra vô lăng cân số. Đấy, rồi tiếp theo là kiểm tra cái phần táp lô này. Đấy, táp lô này thì liên quan đến cái việc mà trẻ con mà ngồi chơi này, hay là cái xe mà để dưới nắng này. Đấy, hay là táp ly này, táp ly bên này. Đấy, xe mà để dưới nắng là cũng rất hay bị sần sùi cái phần táp lô táp ly. Đấy, bên cạnh đấy là các bạn cũng cần kiểm tra nhá,
là cái độ mới của các cái phím lên xuống kính này. Bởi vì sao? Một số những cái xe mà chạy dịch vụ ấy thì cái độ mới của phím lên xuống kính này đấy, nó sẽ không còn được nguyên bản. Rồi tiếp theo là các bạn lưu ý là cái ghế nhá. Ghế ngồi này thì chúng ta một cái xe đi nhiều ấy là cái ghế lái này này là cái độ đàn hồi của nó ấy. Đấy, nó sẽ bị xuống cấp theo thời gian. Như vậy là các bạn xem là người chủ có giữ gìn hay ngồi lái nhiều hay không ấy, thì là các bạn xem là cái độ đàn hồi của ghế. Đấy, độ đàn hồi của ghế. Thì bởi vì sao? Nhiều khi các bạn mua xe là các bạn hay thấy là công tơ mét là mấy vạn thôi. Mặc dù là đi rất lâu rồi mà đi có 6-7 vạn thì các bạn phải kiểm tra các cái yếu tố xung quanh này thì các bạn biết là có thực tế là cái km nó như thế hay không, hay là cái người chủ người ta có thực sự giữ gìn hay không. Ngoài ra ấy, thì là cái trần này nhá, các bạn cũng cần kiểm tra qua, bởi vì cái trần này này đấy, nếu mà cái xe ấy mà nó không giữ gìn ấy thì có thể nó gây ra cái ẩm mốc ở trên cái trần nỉ này. Đấy, thì đối với cái trần nỉ nhá thì có một số những cái trường hợp xe mà ví dụ lại bị ngập ở trong hầm ấy, hay là xe mà chẳng may là rơi xuống sông ấy mà xử lý được cái trần này thì cực kỳ khó. Đấy thì các bạn lưu ý nhé, hay là xe bị rơi móp đấy, xử lý cái trần là rất là khó. Đấy cho nên cũng nhìn qua cái trần xem cái độ mới của cái trần nó như thế nào. Đến phần thứ ba cực kỳ quan trọng, đó là chính là phần máy. Thì đối với phần máy thì các bạn cần có những người thợ, người ta thường xuyên là người ta sửa chữa đến máy móc để người ta xác định cái độ mới của máy. Tuy nhiên đấy, các bạn có thể xác định sơ bộ bằng mắt thường bằng cách là các bạn nhìn các con ốc, nhìn sơ bộ các con ốc. Đấy, nhìn sơ bộ con ốc. Đây máy mới thì dễ rồi. Ngoài ra các bạn có thể nhìn ở trên các cái lớp bẩn kim loại này. Mà nếu thấy nhá, có vết dầu, tức là cái muội dầu đen mà nó bám. Ở đây thì không có muội dầu đen. Cái dầu đen nó sẽ cái kiểu đen xì như này, nó bám như này. Thì cái xe ấy có thể có hiện tượng là nó hở gioăng ra dầu, hoặc là đã có thể làm lại. Đấy, ngoài ra là các bạn có thể soi đến tận con ốc hạ gầm. Đấy thì các bạn dùng những cái đèn pin chuyên dụng để các bạn soi đến tận ốc hạ gầm, để các bạn xác định là ốc hạ gầm ở trong thân máy là đã mở hay chưa, bằng cách là các bạn xem là nó có bị trơn hay không. Đấy thì nói chung là tôi muốn nhấn mạnh là đối với phần máy ấy, thì chúng ta nếu có kiểm tra thì chúng ta nên có một người thợ, bởi vì thợ sẽ có kinh nghiệm hơn. Bởi vì máy ấy, thì các bạn nhớ là chúng ta hay có cái hiện tượng là một số xe là vào trời mưa mà đi vào cái vùng mà nước nó ngập ấy, mà cố để nổ nó hay gãy tay biên hoặc là cong tay biên, là phải bổ toàn bộ máy ra để làm lại. Đấy thì đối với phần máy mà nếu mà xảy ra cái hiện tượng mà đấy người ta gọi là thủy kích ấy, thì là phải có thợ đi kiểm tra thì các bạn sẽ biết là người ta có làm lại phần máy hay không. Đấy cho nên nhấn mạnh các bạn là cái phần máy là các bạn cứ nhìn sơ bộ đã. Nhìn mới thì người ta có thể rửa rất là mới, nhưng mà nhìn sơ bộ xem là các cái lớp gioăng keo nó còn nguyên bản hay không, hay nó bị lồi ra, sần sùi ra, rồi là kể cả các cái kẹp này là nó còn nguyên các cái phần đánh dấu hay không. Bởi vì các cái kẹp này khi xử lý là nó sẽ mất cái nguyên dấu ban đầu, rồi các cái đường ống này. Đấy, rồi là nắp dàn cò chúng ta bỏ ra để chúng ta kiểm tra cổ xả, cổ hút. Đấy, để biết rõ. Đấy, tuy nhiên ấy, thì phần này thì cần có một người thợ, người ta có kinh nghiệm để xác định là cái xe này có bị thủy kích hay không. Có một hiện tượng nữa là mọi người rất hay quan tâm, đó là hiện tượng ngập nước. Đối với ngập nước thì các bạn kiểm tra cho mình là phần sàn xe. Đấy, cái này thì anh em trên mạng cũng chia sẻ rất nhiều rồi. Thì tại sao phần sàn xe? Các bạn cứ lật hết cái phần sàn xe lên. Đấy, thì trong cái phần sàn xe này, những cái phần mà liên quan đến kim loại, đấy, tất cả các con ốc xung quanh sàn xe, đây lật hết ra. Đấy, để các bạn kiểm tra. Thì lưu ý các bạn nhé, các bạn lật cả cái dưới các cái rãnh này ra, rồi thậm chí là các bạn bỏ cả cái lớp da nỉ ra để kiểm tra cho nó kỹ. Thì khi mà xe bị ngập nước, tất cả các xe bị ngập nước, nếu mà người chủ mà giữ gìn thì họ có thể mang ngay cái xe ấy đi để người ta tháo tung hết ra, để người ta sấy khô lại cái sàn để tránh bị rỉ sét ốc, mà đồng thời cái lớp nỉ nó cũng không bị sần sùi. Đấy, tuy nhiên đấy, nếu mà có một cái vết mà tháo các cái ốc của ghế lái này, đấy, rồi là ốc gầm xe các thứ, thì các bạn phải hỏi ngay là tại sao lại tháo cái ốc này ra, hay là tại sao lại phải làm lại các cái con ốc ở trên này, hay là ốc nào gì, thì các bạn sẽ xác định được sơ bộ là chiếc xe đấy liệu là mình có đang bị ngập nước hay không, đã từng bị ngập nước hay chưa. Thứ tư là kiểm tra điện ở trên xe. Đối với phần điện ở trên xe thì các bạn lưu ý cho mình là khi kiểm tra phần điện ấy, ví dụ như là các bạn biết những cái tính năng của cái phần điện, ví dụ đóng cửa xe ô tô này đấy, nó sẽ tự điều chỉnh ghế lái, thì các bạn kiểm tra tất cả các phần điện có hoạt động hay không bằng cách thứ nhất là chúng ta đề nổ lên. Đấy, khi đề nổ thì lưu ý các cái chế độ là chúng ta phải để những cái chế độ an toàn. Đấy thì bạn kiểm tra nhìn lướt một lượt xem bảng điện tử có hiển thị hay không, các cái phím điều hòa, auto, đấy, rồi là tăng giảm các thứ là mình kiểm tra hết một lượt. Đấy, ngoài ra mình có thể kiểm tra pha cốt, đấy, bật lên xong là đánh nháy pha,
Rồi là kiểm tra camera lùi bằng cách là đây nhá, các bạn đạp phanh, các bạn kéo lùi. Đấy, xem có hiển thị camera lùi hay không. Đấy, rồi là các bạn kiểm tra cho mình cái phần phun gạt mưa. Đấy, xem gạt mưa hoạt động tốt hay không, phun nước có hoạt động tốt hay không. Một số các cái trường hợp đây chúng ta có thể gạt cửa sổ trời xem các phím nó có hoạt động hay không. Đấy, rồi đóng cửa sổ trời lại này. Đấy, chúng ta có thể gạt rồi đóng lại rồi đóng lại này. Đấy, thì đấy là phần kiểm tra cơ bản. Rồi cả gương nhá, các bạn lưu ý cả gương. Rồi kiểm tra là xem có gập ra gập vào hay không. Đây, gập ra gập vào hay không. Đấy, mở ra gập vào. Đấy, rồi là chỉnh điện các hướng. Đấy, chỉnh điện các hướng xem có hoạt động hay không. Các hướng. Rồi là lên xuống cửa nhá. Lên xuống cửa, lên xuống cửa. Đấy, các cửa 4 cửa thì các bạn có thể cả ra đằng sau để các bạn ấn những cái phím lên xuống cửa đấy để các bạn kiểm tra là xem cái phần điện của xung quanh nó có hoạt động tốt hay không. Đấy, thì ngoài cái phần lên xuống cửa rồi là tất cả các cái điện mà các bạn có thể kiểm tra bằng mắt thường cũng như là tay ấy, thì các bạn lưu ý cho mình là các bạn có thể phải mang cái xe này. Nếu các bạn đã thực sự ưng ý xe thì hãy mang xe vào showroom, hay là nhờ những người thợ chuyên nghiệp ấy, người ta có một cái máy, người ta sẽ cắm cái máy đấy vào trong cái khe điều khiển của xe để người ta đo một loạt các cái thông số. Thì sau khi cái bộ đo đấy mà nó hoạt động xong ấy, nó sẽ đo được thông số của cái hộp điều khiển ECU, là bao gồm là báo hiệu của điều khiển điều hòa, rồi hộp đen, rồi là túi khí nó có hoạt động tốt hay không. Đấy là những yếu tố cực kỳ quan trọng mà chúng ta không thể test được bằng mắt thường cũng như là sờ tay hay là cảm nhận. Thì phần thứ 5 thì chúng ta sẽ kiểm tra đến phần gầm xe. Đối với phần gầm xe thì các bạn lưu ý cho tôi là các bạn kiểm tra kỹ cho tôi cái phần thứ nhất là phần lốp, để xem là cái lốp đấy là người ta đã sử dụng nhiều hay chưa. Thì ví dụ như với cái lốp thì các bạn lưu ý là mình luôn luôn tìm ra cái khu 4 chữ số. Đây, ví dụ 3317 thì cái xe này là cái lốp này là sản xuất từ tuần thứ 33 của năm 2017, tìm cái khu 4 chữ số này. Thì cái lốp nó còn nguyên bản theo xe. Đấy, ngoài ra các bạn sẽ soi kỹ cho tôi cái phần má phanh để xem cái má phanh nó có mòn hay không. Thì đối với những chiếc xe mà sử dụng lâu rồi ấy, chúng ta sẽ soi kỹ cái phần má phanh. Đấy, để chúng ta biết cái độ mới của má phanh. Đấy, ngoài ra ấy, trong phần gầm xe này thì các bạn có một cái phần rất quan trọng, đó là phần rô twin. Đấy, thì phần rô twin là cái nó để điều khiển cái bánh lái này, rồi là các cái phần dẫn động cũng như là các cái phần mà liên quan đến thước lái, căn chỉnh thước lái. Thì để kiểm tra được phần rô twin thì các bạn bắt buộc phải đem cái xe này vào những cái showroom to hay những cái xưởng chuyên dụng để người ta cẩu cái xe đẩy lên. Thì ở dưới người ta sẽ kiểm tra được cái độ dơ của rô twin, rồi là có thể căn chỉnh lại cho bạn thước lái, rồi là đồng thời có thể kiểm tra cả dẫn động, rồi là kiểm tra cho các bạn những cái phần ở dưới máy, ví dụ như hộp số người ta có bị mở ra sửa chữa hay không. Ví dụ EcoSport là các bạn này cẩu lên để các bạn xem là cái phần hộp số của EcoSport có bị mở hay không. EcoSport là một cái dòng xe mà rất hay phải sửa hộp số. Đấy, thì các bạn phải cẩu lên để xem là người thợ người ta đã mở cái bảng hộp số ấy ra chưa. Đấy, để người ta có sửa chữa hay không. Đấy, thì ngoài sau khi mà đã kiểm tra sơ bộ như vậy thì các bạn cần một cái phần quan trọng là các bạn lái thử trên đường để kiểm tra là cái độ dơ của vô lăng nó có tốt hay không. Thì sau đây chúng ta sẽ lái thử cái xe này. Đấy, thì các bạn đề nổ. Đấy, tuy nhiên là khi chúng ta đi trên đường ấy, chúng ta sẽ kiểm tra cái phần vô lăng này nhá. Cái vô lăng này thì khi các bạn đi ấy, khi các bạn ga thì nó phải luôn luôn ở cái vị trí giữa và các bạn cảm nhận là nó có bị láng hay không. Nếu nó láng ấy thì cái thước lái các bạn phải căn lại, hoặc là cái phần rô twin nó có vấn đề. Đấy, hoặc là lái trên đường mà các bạn vào cua hay là khi mà tăng ga mà nó hơi sộc sạch, tức là nó có cái độ bẻ lái nó không như ý mình mong muốn ấy, thì mình cũng sẽ phải kiểm tra. Tuy nhiên là cái này các bạn nên có một người thợ mà người ta hay lái xe lâu năm ấy. Nếu bạn là người mua mới đầu tiên thì bạn cho người ta lái thì người ta sẽ thường cảm nhận được là cái độ dơ của vô lăng. Đấy, để kiểm tra rồi là các cái độ ồn xung quanh. Đấy, thì ví dụ chiếc xe này là tôi sẽ tiến hành đi. Đấy, thì các bạn đầu tiên các bạn ra những cái con đường lớn để các bạn có những cái cảm nhận về ga. Đây, vòng cua. Đấy, thì khi các bạn vòng cua này, đấy, các bạn đẩy này. Đấy, khi có những cái vít ga như thế thì cái độ lắc của vô lăng và độ nhả của vô lăng nó phải rất tốt, thì nó sẽ không gây ra cái hiện tượng mà bị đánh lệch lái hay là đảo cái vô lăng. Đấy, thì nếu mà trong cái lúc mà bạn lái thử bạn cảm nhận là xe nó rất là êm ái thì là các bạn có thể quyết định là đi đến đấy để mua cái chiếc xe này. Đấy, thì như tôi lái thử thì là chiếc xe này thì đã được kiểm tra rất là kỹ rồi, cho nên là mình gần như là không phải lăn tăn gì về chất lượng nữa. Đấy, thì đây, đấy, các bạn tiến hành lên ga để kiểm tra cái độ ồn các thứ của máy để xem nó có ổn định hay không. Đấy, thì khi các bạn lái thử ở trên một cái quãng đường ngắn này thôi là các bạn cũng có thể cảm nhận được là cái độ mới, rồi là cũng như là độ bốc của động cơ. Đấy, và rất nhiều yếu tố là các bạn có thể kiểm tra được trong cái quá trình lái thử. Đây, thì chúng ta sẽ thử một vòng để xem cái động cơ này nó hoạt động như nào nhá. Đây.
Trong quá trình lái thì các bạn cũng dừng đèn xanh, đèn đỏ rồi tiến hành lùi các thứ để kiểm tra camera rồi là xi nhan. Đây, ví dụ như đây. Đấy, tôi sẽ vào cái cung đường này. Đấy, điều hòa, rồi thậm chí các bạn có thể bật audio lên các bạn nghe thử. Đấy, rất là nhiều tính năng. Đấy thì các bạn khi mà các bạn vít ga lên ấy, nó phải có cái độ, và đây nhá, các bạn để ý nhá, khi mà chúng ta nhả cái thước lái ra này, đấy, mà chúng ta lên ga đều này, là nó phải rất cân bằng xe nhá, rất cân bằng xe. Đấy, ví dụ chiếc xe ô tô đấy rất cân, đấy, cân này, nó luôn luôn theo một cái đường thẳng như này, nó không bị đảo nghiêng về trái hay đảo nghiêng về phải. Đấy thì khi mà lái xe là các bạn phải rất chú ý là chúng ta đi trên đường là chúng ta phải test cái thứ nhất là cái độ tự cân bằng của xe đã. Đấy, thứ hai là khi vào cái đoạn cua nhá, là các bạn sẽ kiểm tra rõ nhất. Đấy, đoạn này thì dễ rồi. Đây, vào cái đoạn cua gấp này thì bạn hoàn toàn có thể kiểm tra được cái độ mềm mại. Đấy. Đấy, rồi là cả cái ga, cái số xem nó có đều hay không. Với số tự động thì nó sẽ tự lên số mà. Nên là khi các bạn vào cua mà các bạn cảm thấy ga số mà nó đều như vậy thì các bạn sẽ rất yên tâm với cái phần chất lượng máy. Đấy thì cảm nhận của tôi chiếc xe ô tô này thì đây là một cái xe mà ở trong cái phân khúc mà những người mà khi đi chọn mua những cái dòng Camry cũ ấy, là người ta hay có xu hướng là mua xe ô tô. Bởi vì thứ nhất là nó sang trọng, rồi là thứ hai ấy là cái động cơ mã lực của nó cũng rất là đảm bảo để chúng ta có thể tận hưởng những cảm giác thể thao khi đi trên đường. Đấy, cảm giác thể thao thì các bạn có thể kiểm tra cái số tay. Đây ví dụ D nhá, thì chúng ta có thể hoàn toàn sang cái cần số ở bên trái này thì nó sẽ hiện cái số ở đây là tôi đang đi là số 3 này. Đấy, tôi về 2 này. Đấy thì khi mà tôi lên ga, đấy thì nó sẽ có độ bốc, các bạn nhìn nhá. Đấy, nó sẽ rất là lụa này, lên 3 đấy, đẩy 3. Tức là đây là mình đang dùng chế độ là số tay, số thể thao để xem là nó cái độ vít của động cơ nó như thế nào. Đấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể kiểm tra được là độ vít của động cơ rồi số. Đây là về số tự động. Đấy, chúng ta lại về D là về số tự động. Đây thì ví dụ số 3 nhá, số 2 này, về số 2 này. Các bạn nhìn nhá. Đấy. Đấy, cái độ vít lên nó rất là khỏe. Đây là phần số tay này, các bạn kiểm tra kỹ để trong những cái trường hợp mà các bạn đổ đèo ấy thì cái phần phanh bằng số này cực kỳ quan trọng. Đấy, chứ nếu mà bạn già chân phanh mà thường xuyên ấy thì có thể nó gây ra một hiện tượng là bó cứng máng phanh. Đấy, mà bó cứng máng phanh mà ở trên những cái đoạn đèo dốc ấy là cực kỳ nguy hiểm. Đấy, cho nên là cái phần mà kiểm tra cái số tay này là cực kỳ quan trọng. Đấy, ví dụ số 3 rồi về số 2 này, lên cái dốc cua này. Đấy, cảm giác nó rất là luột. Khi mà lái thử xong trên đường là các bạn đã hoàn thành bước số 5. Đấy, bước số 5 để kiểm tra một chiếc xe cũ thì các bạn cần phải có một cái công đoạn là kiểm tra cái phần gầm xe và đồng thời cũng lái thử xe để xác định cái độ dơ của vô lăng, rồi là cần số, rồi là phanh, các thứ xem nó có hoạt động ổn định hay không, rồi là camera lùi, rồi rất nhiều thứ nó sẽ thể hiện trong cái quá trình các bạn lái thử. Và đấy là 5 phần quan trọng khi chúng ta chọn mua một chiếc xe ô tô cũ. Tuy nhiên phần thứ 6 tôi muốn nhấn mạnh với các bạn ở đây thì khi mà các bạn chọn mua một chiếc xe ô tô cũ thì cái phần đăng ký và đăng kiểm cũng cực kỳ quan trọng. Đây, ví dụ ở đây là chiếc xe mà ở showroom tôi đang mượn thì đây là phần đăng ký, đây là phần đăng kiểm. Thì tôi muốn nhấn mạnh với các bạn như thế này. Một số chiếc xe ấy, khi mà xảy ra cái hiện tượng mà ví dụ như là xe cầm cắm hay là xe người ta gây tai nạn để lâu xong người ta dựng lại máy, dựng lại khung thì lúc đấy là rất dễ xảy ra hiện tượng là dập lại số khung số máy rồi là làm giấy tờ giả. Đấy, bởi vì xe cầm cắm là mất giấy tờ rồi là xe bị tai nạn dập lại số khung số máy là phải làm giấy tờ giả. Đấy, rồi là thậm chí xe biên giới, rất là nhiều loại xe như thế. Tuy nhiên làm thế nào để các bạn có thể yên tâm khi mua một chiếc xe với phần giấy tờ thì các bạn tốt nhất khi mua xe nhé, các bạn nên sang tên luôn là an tâm nhất. Vì một số trường hợp tiết kiệm thì chúng ta làm cái hợp đồng dạng ủy quyền ấy. Hoặc là ủy quyền thì mình không mất phí sang tên mà. Rồi là tương tự bạn làm hợp đồng mua bán nhưng mà không sang tên thì cũng không mất phí sang tên. Hợp đồng mua bán nó chỉ có mỗi một cái là sau 30 ngày mà các bạn không sang tên thì sau này mà sang tên là bị phạt 2 triệu thôi. Đấy thì một số trường hợp mà có hợp đồng ủy quyền hay hợp đồng mua bán mà không sang tên ấy thì nếu mà đến một ngày đẹp trời nào đấy mua bán đến cái người khách thứ N chẳng hạn mà người khách ấy muốn sang tên mà các bạn phải tìm lại người chủ cũ để khớp tất cả các hồ sơ mua từ đầu đến cuối ấy. Đấy mà các bạn lại quên không cầm chẳng hạn đấy thì lúc đấy với các bạn để các bạn đi tìm những cái con số bị sai lệch, thậm chí là sai số khung số máy trên cái giấy tờ công chứng thôi là các bạn rất là mệt mỏi và thậm chí là nó xảy ra rất là nhiều vấn đề phát sinh. Để mua một con xe ưng ý thì các bạn phải xem rất là nhiều xe. Cho nên nếu các bạn trang bị một cái kiến thức cơ bản để các bạn có thể xem xe, cảm nhận về xe thì các bạn có thể cảm nhận sơ bộ
trước khi các bạn quyết định phải mời một anh thợ quen biết hay là đem xe vào showroom. Bởi vì là xe nào các bạn cũng mang vào showroom, xe nào các bạn cũng gọi thợ thì các bạn sẽ rất là tốn kém. Thì do chiếc xe là tài sản mà sẽ gắn liền với các bạn rất dài. Nó là cái công cụ để các bạn đi làm, đưa gia đình đi chơi, về quê về quán, rồi là che mưa che nắng. Thì Long chúc các bạn sẽ mua được một chiếc xe ưng ý để có thể chở gia đình, tránh mưa tránh gió, phục vụ cho công việc làm ăn của mình ngày càng phát đạt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip. Chân thành cảm ơn.